bảo nhưng mà mất phanh anh đi tìm mua không có đâu, đi tìm về cái không bé tí không vào, bán về xong rồi nó đi tìm một cái rẻ của nó mới tìm đấy cho mình. Chết. Làm thế chết đấy. Trần gì? Một rưỡi điện rồi vẫn còn được gầm xe thôi anh gửi chế. Ốp này là khác à? Đèn trước cháy. Súng to súng Nhật. Anh cũng thật. Con kia mai em sửa, mai kia em cho sửa số phát và bán bảo con đấy. Con này vẫn bóc là chỉ bắn một tay này thôi. Bảo thay đi chỗ đứt đầy. Thay về. Mọi người quay vào phát rồi. Đây vẫn là phải nhà cóp với phát. Cái bình quá nặng. Không nóng lắm. Mùa hè. Được rồi. Chị nhé. Ở đây. Gì đó. Còn cái rang rồi này. Đúng rồi. Này nó Không ghi cả lại nhiều không? Tôi nhìn máy vừa nhìn nó thổi ra rồi. Nó là muộn đấy. đâu là con nước đâu. Ở trên này mẹ mình trên này mua đồ đâu nữa. Bây giờ khách tứ gì đâu.
giờ còn đang qua về thành phố mới tìm khó, mẹ còn chạy về phố nông thôn trên này đọc đâu sẽ biết đấy. Sao được bạn? Chắc phải sạc vào một tí nữa được. Dạ. Sợ nó lâu nó béo nổ. Yếu. Chứ nếu mọi người cho ship vào mình không. Lấy khoản đó phải biết, đi có biết. Ôi mày rất lớn thế. Dạ. Có biết. Không biết.
lấy của anh không vé Nó cần nhớ rồi nhưng mà 30.000 anh đánh lấy về em bay thôi. Vẫn là đấy chứ. Thế nhà nên nhỉ, bật nút kiếm tiền kia.